Tôi mở một tiệm nướng trong ngày tận thế. Người ta đánh nhau với zombie, đói meo. Còn tôi ngày nào cũng khoe thịt ba chỉ nướng bóng dầu. 3 ngày trước, bình gashi trong tiệm phát nổ. Đến khi mở mắt ra, tôi và tiệm nướng đã lạc vào thế giới tận thế này. Nhưng trong tiệm chỉ có thịt ba chỉ và nước cam không ngừng. Nguyên liệu khác thì chẳng có gì hết. Một giọng điện tử nhắc tôi, hãy bắt đầu kinh doanh. Tiếp đãi khách, mở khóa nguyên liệu còn lại. Hôm đó tôi đang định dọn tiệm, thì cửa bỗng xuất hiện một bóng người. Lúc này cậu ta ngỡ ngàng nhìn tôi chằm chằm. Khách tới rồi đây. Cô gái xinh đẹp ăn nướng không nào? Mẹ mơ. 5 phút sau, Liễu Như Yên ngồi mơ màng trước bàn nướng. Đây là tận thế mà. Nhân loại chỉ còn ngày mồng 1 tháng 10 so với trước. Sao chỗ này lại mọc ra một tiệm nướng được chứ? Chắc chắn có vấn đề. Nhưng vừa ngẩng đầu lên, cậu ta bắt gặp tôi bưng 20 xiên thịt ba chỉ nướng tới. Để bạn đợi lâu rồi, hương thơm nóng hổi từ xiên nướng bay tới. Liễu Như Yên bị mùi thơm làm choáng váng. Đây là cho tôi thật hả? Tôi ăn được không? Tất nhiên rồi, nhưng bạn có gì để trả không? Liễu Như Yên nghĩ ngợi một chút, móc từ túi ra vài viên đá xanh biếc. Gãi đầu ngượng ngùng, rụt rè đưa cho tôi. Cái này được không? Là viên đá của zombie cấp 1. Giờ có thể mua được 2 cái bánh ngô đấy. Được chứ, không đủ thì bạn cứ nói, tôi nướng thêm. Liễu Như Yên ngạc nhiên nhìn tôi. Đắn đo không biết có nên chuồn ngay không, nhưng mùi thơm từ thịt ba chỉ đã len lỏi qua từng lỗ chân lông vào tận óc cậu ta. Cậu ta vớ ngay một xiên nướng nhét vào miệng. Hương vị ớt và thịt là trộn lẫn ngon tuyệt làm cậu ta xúc động suýt khóc. Nước mắt trực trào ra. Ăn miếng này xong, giờ có ngất xỉu ngay cũng chẳng tiếc. Uống chút nước cam đi. Đừng ăn không thế. Toàn nước ép tươi đấy. Ngon ngọt mát lạnh. Liễu Như Yên ngừng nhai một chút, liếc nhìn ly nước cam mát lạnh bên cạnh. Tay run run cầm ly lên, nhấp một ngụm. Nước cam mát rượi trôi xuống cổ họng. Nhớ lại đồ ăn thường ngày, Liễu Như Yên đặt ly nước xuống bàn cái rầm, thoải mái hẳn. Nhìn cậu ta ăn uống chẳng chút kiêng nể, tôi bình thản nghịch điện thoại. Bạn chơi gì vậy? iPhone 16 Pro đấy, sao nào? Cái này ở đâu ra vậy? Từ zombie đấy à? Ừ, từ zombie đấy. Đúng vậy, từ zombie, giờ bản cập nhật mới toanh, để tri ân người chơi. Từ zombie của tôi, tặng hẳn 10.000 iPhone 16 Pro và Huawei Mate 710 nữa. Nhiều thế tôi cũng mê luôn. Của tôi cho bạn mượn. Thử ngay đi nào. Ôi, có thật này. Sao lần này zombie cập nhật nhanh thế nhỉ? Tất nhiên rồi, zombie của tôi là kênh VIP. Tăng cấp nhanh gấp 1000 lần. Chiều máy là tham gia được. May hàng về tới nơi. Đỉnh quá trời luôn. Có gì đâu, zombie của tôi. Còn 3.000 cái tablet ở nhà. Muốn là có ngay. Thử thì cũng chẳng tốn gì, xông lên thôi. 20 xiên nướng, chưa kịp để Liễu Như Yên phản ứng, đã bị cậu ta chén sạch. Đến khi cậu ta định thần lại, đĩa chỉ còn lại đống que sắt trơ trọi. Thịt thì chẳng còn miếng nào, nhưng cậu ta nắm túi trống rỗng. Cuối cùng nghiến răng đứng dậy, mê mông. Ăn xong chưa? Muốn gọi thêm không? Cảm ơn nhé, khi nào có tiền tôi sẽ quay lại. Nói rồi, cậu ta lưu luyến ngửi mùi thơm còn sót trong không khí, rồi tiếc nuối rời đi. Tôi cầm mấy viên đá cậu ta đưa, vui vẻ mở tủ lạnh ra. Giờ đã tiếp khách xong, chắc được mở khóa nguyên liệu mới rồi chứ. Quả nhiên vừa mở tủ lạnh, mấy viên đá trên tay tôi biến mất. Đưa tay vào trong tủ, tôi lôi ra một con mực to đùng. Mực nướng, tình yêu của tôi. 20 xiên vừa rồi không uổng phí chút nào. Tôi chọn vài con mực ra, đặt lên vỉ nướng. Ngày nào cũng ăn ba chỉ. Tôi ngán đến tận cổ rồi. Tối nay được ăn mực nướng rồi. Mấy ngày sau đó, tiệm chẳng có thêm khách nào. Chỉ có vài zombie thỉnh thoảng đi ngang qua. Không biết có phải lòng tốt của tôi cảm động trời cao không? Cửa tiệm bỗng bị gõ lần nữa. Khách là cô gái tuần trước. Chị chủ, cứu chị tôi sẽ trả công xứng đáng. Tôi có thể trả bằng đá quý. Lúc này tôi mới để ý, cô ấy đang dìu một người. Người đó đầy vết thương, máu nhỏ từng giọt.
mệt mỏi tựa vào người Liễu Như Yên. Chị chủ, làm ơn cứu chị ấy. Lần này tôi mang nhiều đá quý lắm. Đá quý gì mà ra nông nỗi này? Bọn chúng chặn tôi để cướp đá quý. Chị tôi cứu tôi thì bị chúng phục kích. Chị chủ, chị có thuốc không? Tôi sẵn sàng đổi hết đá quý để lấy. Tôi chẳng kịp thu đá quý. Vội cùng Liễu Như Yên khiêng người vào giường sau bếp. Tôi lấy một chậu nước nóng. Bạn làm đi nhé. Liễu Như Yên chẳng ngại ngần. Kéo áo chị mình ra ngay trước mặt tôi. Ôi trời, cơ bắp rõ từng múi. Những múi bụng săn chắc, xếp gọn gàng hơn cả thịt tôi nướng. Chỉ tiếc giờ đây đầy vết thương hở. Và cả những vết sẹo cũ nữa. Tiếc cho một kho báu của loài người quá. Tôi đưa cuộn băng gạc cho Liễu Như Yên. Liễu Như Yên liếc tôi một cái. Cảm ơn chị chủ. Tôi nhất định sẽ báo đáp chị. Không cần khách sáo đâu. Khi Liễu Như Tuyết tỉnh lại, thấy mình nằm trên giường. Chị ấy ngẩn ra một chút. Tỉnh rồi ạ, uống thuốc đi. Nhìn viên thuốc trên tay tôi. Chị ấy khựng lại. Thuốc giờ ở chợ đen. Phải đổi mấy viên đá cấp 3 mới. Đây không phải thuốc độc gì chứ? Định làm tôi ngất xỉu luôn hả? Nhưng mà Liễu Như Yên bên cạnh lại hào hứng giục chị mình. Chị ơi, ăn nhanh đi nào. Liễu Như Tuyết khựng lại một chút, rồi đưa tay nhận thuốc uống một hơi hết. Cảm ơn nhé, bạn giờ đang yếu lắm. Lẽ ra nên ăn đồ nhẹ nhàng. Nhưng tiếc là chỗ tôi chỉ có đồ nướng thôi. Làm cho bạn ít thịt ba chỉ với mực nhé. Ít ớt thôi được không? Liễu Như Tuyết lúc đầu chưa hiểu gì. Ý là sao vậy? Rồi thấy cô em ngốc nghếch của mình bật dậy như cái lò xo. Giờ có mực rồi hả? Chị chủ, cho tôi 10 xiên đi. Cả nước cam nữa. Lần này tôi muốn uống hẳn 5 ly. Lần này tôi mang đủ tiền rồi. Liễu Như Tuyết ngơ ngác hoàn toàn. Ba chỉ gì? Mực gì? Nước cam gì? Là loại lương khô mới ra phiên bản lớn hả? Trong tận thế sao có chuyện đồ nướng được chứ? Lúc này tôi đã bắt đầu nướng xiên. Hơi cay một chút nhé. Liễu Như Yên bên cạnh lau lau khóe miệng, nhìn chằm chằm vào vỉ nướng không chớp mắt một cái. Liễu Như Tuyết ngẩn người. Tốt quá trời. Chị ơi ăn đi, với sức khỏe của chị. Ăn ít xiên nướng chẳng sao đâu. Nói xong, Liễu Như Yên cầm ly nước cam, tu một ngụm thật to đầy sảng khoái. Sảng khoái quá, mấy ngày nay tôi chỉ mơ đến miếng này. Liễu Như Tuyết nhìn cảnh này, vô thức nuốt nước miếng cái ực. Bạn trả đủ tiền rồi. Cứ yên tâm mà ăn thoải mái đi, không đủ thì trong tủ lạnh vẫn còn. Liễu Như Tuyết dè dặt giơ que tre lên, cúi xuống cắn một miếng. Đây thật là mực sao nổi. Không phải đậu khô hay thịt giả đâu ha. Tốc độ ăn của chị ấy càng lúc càng nhanh. Hi hi, mấy người cùng nhau ăn rồi ăn đến no căng. Que trên bàn chất đống chẳng đếm xuể. Tối nằm trên giường, tôi vui đến mức muốn nổ bong bóng luôn. Vì hôm nay tủ lạnh lại mở khóa thêm nấm kim châm, cánh gà, sụn giòn, thịt gà, rau hẹ và cả thứ tôi mê nhất đến câu cờ lạnh. Mai được ăn một bữa nướng đúng điệu rồi. Liễu Như Tuyết bị thương nặng quá, tôi giữ chị ấy lại, cho chị nghỉ trên giường gấp dưới tầng. Còn Liễu Như Yên thì trải chiếu nằm cạnh chị. Sáng hôm sau, tôi làm ngay một bữa ngon lành. Liễu Như Tuyết ban đầu hơi ngại ngùng. Tôi không còn nhiều đá quý nữa đâu. Tôi nghĩ cũng đúng, bèn bảo, hay bạn ở lại đây làm bảo vệ cho tôi, giữ trật tự trong tiệm. Tôi không có lương thêm đâu, nhưng lo ăn ở cho bạn, được không? Vậy mỗi tháng tôi nộp thêm cho chị nửa số đá quý. Hôm nay tôi với em gái về dọn đồ, mày bắt đầu làm luôn. Tôi gật đầu, được chứ? Tôi tưởng mấy ngày sau chẳng ai ghé nữa. Ai ngờ chiều đó đã có một anh chàng đến tiệm. Muốn ăn gì nào? Anh ta nuốt nước miếng cái ức. Cái gì cũng được, cho tôi hết đi. Mỗi thứ một đĩa to luôn. Ăn no uống đã xong, anh ta ngồi phịch xuống ghế, tay phải xoa xoa bụng. Tôi bước tới, cười bảo, khách ơi, tổng cộng 178 viên đá cấp 1. Hoặc quy đổi thành đá cấp cao cũng được. Bạn trả kiểu nào đây? Anh ngờ vừa dứt lời, anh ta ngẩng đầu lên, nở một nụ cười lạnh lẽo. Trả tiền. Trả tiền gì cơ?